Cây cối trên trái đất không bao giờ có thể đạt đến kích cỡ lớn như thế. Lý do cho việc này là bên trong một cái cây là một bộ ống dẫn, đó là hệ thống ống dẫn, chịu trách nhiệm thu nước từ rễ đưa lên các cành. Ở đây chúng ta có thể thấy giới hạn cho kích cỡ của mỗi cây cây, nhưng trên mặt trăng xanh thì lại khác. Loại cây hình đền không cần lấy nước từ lòng đất. Chúng tích tụ hơi nước từ trong không khí và lực hấp dẫn đảm nhận toàn bộ công việc còn lại. Nhưng chính vì vậy mà các cây hoàn toàn có thể bị chết. Các nhà khoa học cho rằng chúng đã hạn chế được việc đó bằng cách nối lại với nhau. Như vậy, những cây này sẽ có một sức mạnh thực sự để đứng vững. Về nguyên tắc, cây cối hay rừng dựa trên cấu trúc này sẽ càng lúc càng mọc cao lên. Độ cao tối đa có thể là bao nhiêu? Có thể là hàng trăm, thậm chí là hàng ngàn mét, hoàn toàn có thể cao gấp 10 lần cây cối trên trái đất. Tất cả sự sống trên mặt trăng xanh đều tiến hóa cùng với rừng cây hình đền khổng lồ này. Những chiếc hồ trên không trung này là nơi trú ngụ của nhiều loại sinh vật lạ khác. Những sinh vật kỳ lạ sống lửng lơ phía trên đó. Có loài mang hình cái diều khổng lồ. Chúng dùng xúc tu giống như cần câu cá để bắt những con bọ bay sống trong các ao. Không khí dày đặc trên mặt trăng xanh là môi trường lý tưởng để nuôi dưỡng những loài vật có kích thước khổng lồ. Nhưng làm sao một con diều lại có thể lơ lửng bất động trên cao trong không khí? Trên mặt trăng xanh, lực đẩy trong môi trường không khí nặng nhiều hơn ở trái đất rất nhiều, nên con diều này có thể được gió mạnh đẩy lên cao hơn. Trên trái đất thì lực đẩy của gió yếu hơn nhiều. Will be taken up into the air by considerably weaker wind on the blue moon. Các nhà khoa học đã tính toán được rằng những áp lực đó cho phép con diều phát triển kích cỡ đến 5 mét bề ngang mà vẫn trụ được trong không trung. Nó dựa vào những ngọn gió chuyển động và bản thân không khí sẽ giữ cho nó trụ được trong không trung. Vì vậy, nhìn bề ngang thì cấu trúc này giống hệt cánh máy bay. Mỗi khi có gió, lượng không khí di chuyển phía trên và dưới cánh sẽ tạo ra chênh lệch áp suất, nâng toàn bộ cơ thể lên cao. Cấu trúc xương của nó rất giống với dây diều, và đằng sau con vật có những xúc tu, giống như của loài sứa, ngầm trong nước để chờ bắt bất cứ sinh vật lớn nào mà nó chạm phải. Địa bàn kiếm mồi của con diều rất rộng lớn. Bên dưới cành nhánh rậm rạp của cái cây hình đền có rất ít ánh sáng, cảnh vật luôn mờ ảo. Phía dưới đó hơn 1 km là một thế giới kỳ lạ. Không có tia sáng tự nhiên nào lọt được xuống đến đây. Ở độ sâu này, sự sống phụ thuộc vào lượng thức ăn rơi từ phía trên xuống. Động vật ăn xác chết bay lượn trong không khí. Ở tán trên cao hơn, chỗ những nhánh của các mái vòm cuốn chặt vào nhau lại là một thế giới độc đáo khác. Đó là nơi những cái bẫy chết chóc đang chờ đợi. Những hốc lớn của các nhánh cây có nhiều bẫy lưới. Những con vật ăn thịt đáng sợ đang lẩn tránh phía sau những xúc tu.
Thật khó có thể trốn thoát khỏi vòng tay tử thần. Còn chim Stalker đang chết một cách từ từ. Bị phân hủy trong một chiếc túi chứa đầy axit. Nhưng yêu cầu phải cung cấp thông tin cho cả đội quân đã buộc những con Stalker làm nhiệm vụ do thám phải hành động. Chẳng bao lâu nữa, một trong những con mồi khổng lồ kia sẽ tách xuống một mình, và khi đó bữa tiệc của những con Stalker sẽ bắt đầu. Mặt trăng xanh là một vùng đất có nhiều dông bão và hay thay đổi. Các khu rừng trên trái đất có thể nguy hiểm chết người. Trên mặt trăng xanh, môi trường còn nguy hiểm hơn rất nhiều. Nó có thể chuyển đổi sang những khu vực rộng lớn, được gió đẩy thêm cường độ và được oxy nạp thêm năng lượng. Sự phá hủy diễn ra trên diện rộng, nhưng sự diệt vong của loài này lại mở ra cơ hội tồn tại cho những loài khác. Một sinh vật ngoài trái đất nữa sắp được hình thành. Những cái cây có hình quả khinh khí cầu. Không khí dày đặc của mặt trăng xanh cho phép thực vật có thể trôi nổi phía trên bầu trời. Cánh đồng bóng bay đung đưa nhẹ nhàng theo gió. Neo bám vào mặt đất bằng những chiếc xúc tu dài. Những nhà cơ sinh học cho rằng những cái cây này có thể phát triển đến kích cỡ tương đương với một quả khinh khí cỡ nhỏ. Hình dáng và kích cỡ của nó là một sự phi thường. Thật tuyệt diệu với một loài thực vật ngoài trái đất. Nếu bạn muốn lơ lửng trong bầu khí quyển thì bạn phải nhẹ hơn không khí. Và loại khí cần thiết nhất mà chỉ cần đơn giản là tách các phân tử nước, đó là hydro. Thoạt đầu thì hydro có vẻ như là một loại khí nghe khá lạ lùng, nhưng không đâu. Trên trái đất, thực ra rất nhiều dạng sống sản sinh ra hydro. Bạn có thể nghĩ, nó rất xa lạ, làm sao có chuyện đó được. Nhưng không phải như vậy. Nếu chúng ta quay lại nhìn chính trái đất của chúng ta và xem xét trường hợp này, ở đây chúng ta thấy những cây tảo biển trong nước sâu. Chúng vẫn tự nâng đỡ bằng những quả bong bóng chứa đầy khí. Điều này có gì khác lạ so với những quả bóng trên mặt trăng xanh sao? Tôi không nghĩ như vậy. Cả hai đều đặc biệt như nhau thôi. Khi có điều kiện thích hợp, những quả khinh khí cầu này có thể dâng lên phía trên các cây hình đền. Đây là cách thức cạnh tranh sinh tồn trên một hành tinh có rất nhiều loại thực vật và không gian sống chiếm vị trí ưu tiên hàng đầu. Những cây khinh khí cầu là loại biết tận dụng cơ hội. Những gì chúng làm là khi một phần khu rừng phía bên dưới bị mất đi, do hỏa hoạn chẳng hạn, chúng nhanh chóng chiếm chỗ. Chúng thả ra một bộ phận trên thân, bộ phận đó trôi đi. Ở đây, bộ phận này hòa vào trong những đám mây thực vật khổng lồ, một loại thực vật tồn tại trôi nổi trên bầu trời, đó chính là tảo. Như vậy, lên trên bầu khí quyển có rất nhiều tảo, cũng giống như các sinh vật phù du trên những đại dương của trái đất. Và chính nhờ đó mà nhiều khu vực trên bầu trời của hành tinh này có được màu xanh. Chúng trôi nổi trong không khí theo từng đám lớn. Như vậy, bầu khí quyển này, theo một nghĩa nào đó, giống như một chiếc thang khổng lồ, rất nhiều thức ăn chảy khắp nơi, đặc biệt là dưới dạng tảo. Và cũng rất dễ hiểu nếu có một loài động vật nào tận dụng nguồn thức ăn dồi dào này. Đám thực vật nổi tập trung lại thành những đám mây xanh rất lớn. Và cá voi bay ngoạm từng miếng to.
Mặt trăng xanh mất khoảng 10 ngày của trái đất để quay quanh hành tinh mà nó là vệ tinh. Có 5 ngày là ban ngày và 5 ngày là ban đêm. Sự chênh lệch nhiệt độ tạo ra những dòng khí hỗn độn giúp cá voi bay chuyển động. Để có thể kiếm mồi theo hình thức hút vào miệng một cách hiệu quả, bạn phải có kích cỡ tương đối lớn, vì mỗi lần bạn mở miệng ra là cơ chế tự động hút vào một khối lượng khổng lồ. Nên cá voi bay cần phải loại bỏ đi hơi nước và sau đó đi xuống với một thể tích khá nặng ở phía sau, vì chúng rất to lớn, mở miệng ra và hút vào một lượng phù du lớn. Nếu bạn có kích cỡ nhỏ mà làm như vậy, sẽ là chấm hết. Bạn lập tức bị rơi xuống ngay. Nằm chờ sẵn ở phía bên dưới. Một khi cá voi bay hạ thấp độ cao, kẻ săn mồi của chúng sẽ chấp lấy cơ hội. Con cá voi vừa xuống này đang bắt đầu đi lên. Mối nguy hiểm chết người. Những con Joker nhanh chóng bay lên. Chúng cần phải ở bên trên con cá voi bay đó. Chậm lại, chúng từ từ lướt trên lưng cá voi bay. Và một miếng cắn chí mạng trong 1/5 của giây để lại một mùi hương vô cùng đặc biệt. Con cá voi bay giờ đây chẳng khác gì một cột tín hiệu. Những con Joker có thể tìm ra nó dù nó có bay đến đâu. Sự sợ hãi lan ra khắp khu vực. Cơ hội duy nhất của cá voi đã bị đánh dấu là bay càng cao càng tốt, duy trì nhiệt độ cơ thể và cố gắng tránh những đợt gió có thể khiến nó bị liệng xuống. Những con Joker do thám giờ đây lại quay lại với bầy của mình để trao đổi với những con thợ. Ý tưởng dùng mùi để đánh dấu được những con Joker sử dụng trên mặt trăng xanh có thể hơi khó xảy ra vì mùi sẽ phát tán trong không gian. Nhưng tôi lại không nghĩ vậy, vì các bạn phải nhớ rằng không khí ở đây đặc hơn nhiều lần. Các phân tử mùi có thể được tìm ra dù với lượng tập trung rất nhỏ. Rất kinh tế lại đơn giản, để lại dấu vết và chính dấu vết đó sẽ dẫn lũ chim thợ đến chỗ con mồi của mình. Sự trở về của những con do thám truyền sự phấn khích cho cả đàn. Nếu sống sót được, cá voi bay phải vô cùng may mắn. Một trong những tranh luận trong quá trình chúng tôi tìm kiếm sự sống ở các hành tinh khác là liệu sự sống đó có thông minh hay không. Nhiều người cho là không. Trí thông minh chỉ xuất hiện như một kết quả của quá trình tiến hóa cùng chuỗi thức ăn. Nhưng những gì khác mà chúng ta biết được về quá trình đó là những phát hiện lần này rồi lần khác. Những con Joker trên mặt trăng xanh là loài có tổ chức ở cấp độ cao, một kẻ thù đáng sợ. Giống như xã hội côn trùng, chúng cùng sở hữu trí thông minh tập thể rất khác với chúng ta. Mỗi con có một bộ não nhỏ và chúng không giải quyết vấn đề theo cách lật đi lật lại, mà cùng một lúc nhiều cá thể cùng nghĩ về vấn đề đó. Cuộc sống ở một hành tinh khác có thể cần có cách thức hoạt động này, và đó có thể là dạng thức sống chiếm ưu thế. Tận dụng những ưu thế của từng cá thể trong quá trình tiến hóa để tạo thành trí tuệ bầy đàn. Đoàn quân đã được lệnh.
Hàng trăm con chim thở bay theo mùi thơm mà những con do thám để lại. Chúng cùng đồng thời rời khỏi khu đầm lầy để tiến về phía con mồi theo đàn. Tốc độ vô cùng quan trọng. Chúng biết rằng những con cá voi bay sẽ cố bay trở lại lên trên bầu trời. Con cá voi nếu còn ở dưới sẽ quá nguy hiểm. Cuộc truy đuổi mỗi lúc một mạnh mẽ hơn. Cuộc chạy trốn tuyệt vọng này đã thất bại. Những kẻ tấn công xông vào tấn công con cá voi bay. Chúng tập trung một vào phần cánh của con cá voi bay, khiến nó không ngừng phát ra những tiếng kêu chói tai. Tiếng kêu thảm thiết của con cá voi bay vang khắp không gian. Gã khổng lồ từ từ rơi xuống. Những con stalker bám theo và chờ đợi. Con cá voi không còn sức kháng cự này, từng bước bị xé tan tác. Và những miếng thịt tươi được mang về tổ cho một thế hệ stalker mới, háu ăn đang chờ đợi. Sự chống cự của gã khổng lồ càng lúc càng yếu đi. Đó là một phần trọn vẹn của vòng tuần hoàn sự sống trong rừng cây hình đền của mặt trăng xanh. Những con stalker là một thế lực có sức mạnh khủng khiếp. Mọi điều chúng làm đều được chỉ đạo bởi trí tuệ tập thể. Nhưng nó có thể tiến hóa đến mức nào? Liệu chúng có thể phát triển bằng hay thậm chí là vượt qua trình độ của chúng ta trên trái đất không? Quả là rất hấp dẫn khi nghĩ xem liệu điều đó có thể tiến xa hơn hay không. Trên thực tế, chúng là những kẻ săn mồi chủ động. Chúng giao tiếp và làm việc rất hiệu quả trong đàn của mình. Liệu có nên tưởng tượng rằng một ngày nào đó chúng sẽ đi xa hơn và có thể phát triển cả một công nghệ săn cá voi bay hay không? Tôi nghĩ là rất có thể. Có một điểm cần nhắc đến, đó chính là tương lai của loài stalker. Tôi nghĩ là chúng thậm chí có thể chăn nuôi cá voi bay, chứ không chỉ đơn giản là săn bắt. Thậm chí chúng có thể thống trị toàn bộ bề mặt và bầu khí quyển của hành tinh theo cách thức tương tự. Sấm sét khiến cả khu rừng bị cháy. Đám cháy rất lớn, bao trùm mọi thứ bên trong nó. Những cái cây hình khinh khí cầu chứa khí hydro phát nổ như những quả bom, gieo rắc những hạt giống của mình đi khắp hành tinh. Và từ sự tàn phá này, một cuộc sống mới sẽ bắt đầu. Sự sống sẽ tiếp tục tiến hóa trên mặt trăng xanh, giống như quá trình vẫn đang diễn ra trong hàng triệu năm. Tôi nghĩ rằng một ngày nào đó, chúng ta lại có thể tìm ra một hành tinh thực sự giống như mặt trăng xanh. Điều này sẽ không còn là khoa học viễn tưởng nữa.
Tôi hy vọng mình vẫn còn sống để chứng kiến điều tương tự như vậy xảy ra. Khi kính thiên văn mới được phóng lên trong vòng 10 năm tới, họ sẽ hướng nó về phía những ngôi sao sinh đôi, tìm kiếm những thế giới giống như mặt trăng xanh. Bước ngoặt mà các nhà khoa học đã tạo ra ở đây sẽ giúp chúng ta định vị những nơi có thể tồn tại sự sống ngoài trái đất. Liệu chúng ta có thể tìm thấy hành tinh mới như mặt trăng xanh, quay quanh những ngôi sao hay những hành tinh khổng lồ của những ngôi sao khác không? Câu trả lời phần nhiều là có. Có vô số ngôi sao và vô số hành tinh. Chúng ta phải tưởng tượng là chắc chắn sẽ có những hành tinh như vậy ở đó. Đó là câu hỏi mà câu trả lời nằm ở việc khám phá những nơi xa xôi. Sự sống ở nhiều nơi có thể không chỉ ở dạng đơn giản là vi khuẩn. Ở một số thế giới có thể tồn tại những dạng sống phức tạp hơn nhiều, và thậm chí cá biệt có những nơi mà sự phát triển còn vượt xa cả những tưởng tượng kỳ quặc nhất của chúng ta. Trí thông minh chắc chắn sẽ tồn tại trên nhiều hành tinh, ở những sinh vật sinh sống ở đó. Và trên thực tế, nếu chúng ta có thể thực sự liên lạc với sự sống ngoài vũ trụ, bức tranh toàn cảnh của chúng ta về vũ trụ sẽ mãi mãi thay đổi. Điều này có thể xảy ra trong chính thời đại của chúng ta.